Chúng ta đã nói với nhau về cụm từ tự tin trong bệnh lý cơ tim thiếu máu. Bài tiếp theo chúng ta sẽ nói về cụm từ tự tin trong các bệnh lý cơ tim không do thiếu máu. Alors, il existe plusieurs classifications des cardiomyopathies, mais la plus simple, c'est celle-ci. On distingue les cardiomyopathies dites primitives avec les cardiomyopathies génétiques. En premier lieu, la cardiomyopathie hypertrophique. Il ne faudra pas confondre avec l'hypertrophie du sportif, notamment. Et puis la dysplasie arythmogène du ventricule droit. Après, il y a des formes mixtes, la cardiomyopathie dilatée et la cardiomyopathie restrictive. Et puis, il y a des formes acquises, on l'a vu, le Takotsubo et les myocardites. Et puis, il y a tout un certain nombre de cardiomyopathies secondaires, infiltratives, et on verra ensemble l'amylose, les cardiomyopathies de surcharge, la maladie de Fabry et la surcharge en fer, et puis les cardiomyopathies endomyocardite à hyperéosinophilie, les granulomatoses avec essentiellement la sarcoïdose, et puis on verra un petit peu les causes auto-immunes et toxiques. Ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều các nhóm bệnh lý cơ tim mà không do thiếu máu. Thứ nhất là nhóm cơ tim nguyên phát, tức là một số yếu tố ví dụ như là di truyền chẳng hạn, thì chúng có thể có cơ tim giãn hoặc là cơ tim phì đại. Ở trong khác với cả cái nhóm mà cơ tim phì đại, cơ tim thất trái ở trong vận động viên thì đây là cơ tim phì đại là do di truyền. Và cái nhóm nữa là cái nhóm rối loạn cơ tim, rối loạn nhịp tim do bất thường của cơ tim thất phải. Rồi cái thể hỗn hợp, ví dụ như là cơ tim giãn hoặc là cơ tim hạn chế, cái thể nguyên phát. Cái phần mà mắc phải thì có thể chúng ta đã gặp rồi, chúng ta báo cáo nói với nhau rồi, cái stress trong Takotsubo hoặc là cơ tim. Thế còn cái tổn thương hay là bệnh lý cơ tim thứ phát do tình trạng thì thâm nhiễm, ví dụ trong nhiễm bột cơ tim này, hoặc là do những cái tổn thương, những cái chất mà như là sắt trong cái bệnh lý tan máu hoặc là bệnh Fabry thì đã nọng mỡ, rồi những cái tổn thương mà cái nội tâm mạc của cơ tim, ví dụ như trong hội chứng tăng bạch cầu ái toan, rồi một số các cái tổn thương mà tăng sinh của cái viêm mô hạt trong cơ tim, rồi có bệnh lý tự miễn hoặc là nhiễm độc trong cơ tim thì chúng ta sẽ có thể gặp trong cái bệnh lý cơ tim không thiếu máu. Bon, alors maintenant vous connaissez ça, pour réfléchir sur les cardiomyopathies, la séquence de référence, ça reste la séquence de rehaussement tardif, sur laquelle il va falloir bien analyser le type de prise de contraste. Donc on a les prises de contraste intramyocardiques qui peuvent être liées aux cardiomyopathies dilatées ou à la myocardite. Les prises de contraste intramyocardiques, notamment au point d'insertion ici du ventricule droit, qui sont surtout vues dans les cardiomyopathies hypertrophiques ou alors lorsqu'on a une dilatation ou une hyperpression dans les cavités cardiaques droites. Les prises de contraste intramyocardiques plutôt latérales qui peuvent se voir dans la myocardite, dans la maladie de Fabry et dans la maladie de Chagas, et puis toutes les autres formes épicardiques qui sont également l'apanage de myocardite, de la sarcoïdose, et enfin les prises de contraste sous-endocardiques, mais contrairement à l'infarctus diffuse, donc circonférentiel, et ça c'est surtout l'aspect de l'amylose. Ở đây chúng ta thấy rằng một cái chuỗi xung rất quan trọng để chúng ta phân biệt giữa nhóm bệnh lý cơ tim không thiếu máu, đó là cái chuỗi xung đột thuốc kỳ muộn. Thế thì ở đây chúng ta nhớ rằng là khi mà có tổn thương cơ tim và có thuốc kỳ muộn để trong cái nhóm không thiếu máu thì nó sẽ không theo cái vùng phân bố của vành vành. Ví dụ như trong trường hợp là cái cơ tim giãn cô căng chẳng hạn, có thể gặp ở vị trí mà tổn thương ở vách tuyến thất là trong giữa tim hoặc là trong viêm cơ tim, hoặc là trong trường hợp của cơ tim phì đại thì có thể gặp ở những cái nám hay là chấm thuốc ở vị trí nối giữa thất phải và thất trái, và cái này có thể gặp ở trong tình trạng mà tăng gánh của thất phải. Rồi trong một số các bệnh lý như là tuyến viêm cơ tim hoặc là sarcoidosis, chúng ta có thể gặp ở vị trí thuốc trong cơ tim thành B, hoặc là một số bệnh lý khác thì chúng ta có thể có thuốc ở dưới ngoại tâm mạc.
hoặc là chúng ta có thể gặp toàn bộ ống thuốc ở dưới nội tâm mạc và cơ tim trong những cuộc cơ tim. Như vậy ở những vị trí ống thuốc khác nhau, ví dụ giữa cơ tim này, hoặc là dưới ngoại tâm mạc, hoặc là toàn bộ chu vi của cơ tim, thì chúng ta có thể giúp chúng ta gợi ý nhóm bệnh cơ tim chúng ta cần thăm khám. Alors, on va commencer par la cardiomyopathie dilatée, CMD. Donc, c'est très souvent une maladie d'origine génétique. Donc, ce sont des familles de cardiomyopathie dilatée. C'est une maladie génétique autosomique dominante qui va se caractériser par une dilatation du ventricule gauche. Donc, quand je dis dilatation, je dis augmentation du volume télédiastolique du ventricule et puis une altération de sa fraction d'éjection. Souvent, on va avoir, parce que le ventricule est dilaté, eh bien, une insuffisance mitrale qui est due à l'augmentation de diamètre de l'anneau mitral associé à la dilatation. Le myocarde, il est inchangé ou un petit peu diminué. Et puis, souvent, on peut avoir une atteinte ventriculaire droite dilatée. Donc finalement, la cardiomyopathie dilatée, c'est un cœur qui est trop gros et qui se contracte mal, mais sans anomalie de la cinétique segmentaire. Đầu tiên chúng ta sẽ nói với nhau về bệnh lý cơ tim giãn. Thế thì chúng ta thấy rằng đây là một cái bệnh lý di truyền của gia đình, khoảng 25% thì liên quan đến cái gen. Và ở đây thì chúng ta thấy rằng là gì? Cái khái niệm của cơ tim giãn có nghĩa là cái thất giãn của to, và thường là gì, tăng thể tích ở kỳ cuối tâm trương và kèm theo nó giảm chức năng co bóp của thất trái. Và thông thường vì thất trái nó giãn ra thì kèm theo giãn vòng van và gây ra suy hở van hai lá. Và chúng ta cũng thấy rằng là cái bề dày của cơ tim thì có thể không thay đổi hoặc là cũng giảm do cái tình trạng giãn của cơ thấp. Và một số trường hợp thì có thể kèm theo tổn thương bên thất phải, hoặc là có cái tình trạng tuy nhiên thì thường không có hở van ba lá. La cardiomyopathie dilatée, donc je vous ai dit, on aura une augmentation des volumes et surtout du volume télédiastolique, une altération de la FEVG et puis un diamètre télédiastolique supérieur à 56 mm. Avant de dire que c'est une cardiomyopathie dilatée génétique, il faudra exclure les autres causes secondaires de dilatation, notamment l'hypertension, l'ischémie et les séquelles de myocardite. Dans la cardiomyopathie dilatée génétique, on va avoir typiquement ici une prise de contraste linéaire intra-myocardite. Donc c'est ce que je vous ai montré ici. Ça c'est vraiment typique de la cardiomyopathie dilatée, cet aspect linéaire. Et il a été montré dans la littérature que la présence de cette prise de contraste linéaire, elle est associée à un mauvais pronostic chez ces patients. Chúng ta thấy rằng là trên cụm từ bệnh lý cơ tim giãn thì chúng ta thấy là thể tích cuối tâm trương cũng như là thể tích cuối tâm thụ đều tăng. Đặc biệt là thể tích cuối tâm trương, và cái chúng ta thấy rằng là cái chức năng tâm thụ của thất trái cũng giảm, và cái đường kính ở to ở cuối tâm trương thì của cái thất trái rất là giãn, trên 56 mm. Và trước khi mà chúng ta kết luận đó là bệnh lý cơ tim giãn có tính di truyền thì chúng ta phải loại trừ nguyên nhân có thể gặp, ví dụ như là tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim hoặc viêm cơ tim. Và một cái dấu hiệu rất là đặc hiệu trong bệnh lý cơ tim giãn mang tính di truyền này là chúng ta gặp cái giảm ấm thuốc ở tỉ muộn ở vị trí giữa cơ tim vách lên thấp, và cái này thì là một cái dấu hiệu và tiên hiệu rất là xấu trong cái nhóm mà bệnh lý cơ tim giãn này. Autre cardiomyopathie, c'est la cardiomyopathie hypertrophique. Donc, vous voyez, on a un cœur qui est très hypertrophié. C'est la plus fréquente des cardiomyopathies. C'est la première cause de mort subite du sujet sportif. Elle est de transmission autosomique dominante. Donc, là encore, c'est souvent des familles avec des cardiomyopathies hypertrophiques. Plus de 50%
sont asymptomatiques, mais ce qui fait la gravité de cette maladie, eh bien, c'est le risque de mort subite et d'insuffisance cardiaque. Một cái bệnh lý thứ hai thì gặp đó là chính là bệnh lý cơ tim phì đại. Thì đây là một trong những nguyên nhân mà gây đột tử hàng đầu, đặc biệt là những người chơi thể thao, và nó có là yếu tố di truyền và trên 50% thì không có triệu chứng, và một cái hậu quả nữa là gây ra tình trạng suy tim, và trên hình ảnh đại thể chúng ta thấy là cơ tim phì đại rất là nhiều. Donc voici un aspect typique de cardiomyopathie hypertrophique. La définition, c'est une épaisseur ici télédiastolique du muscle cardiaque supérieure à 15 mm ou supérieure à 13 mm s'il y a déjà un membre de la famille qui a cette maladie génétique. Alors attention, il faut s'assurer qu'il n'y ait pas une autre cause d'hypertrophie, notamment soit un rétrécissement aortique, soit une hypertension artérielle. Ở đây chúng ta sẽ xác định cái bệnh lý cơ tim phì đại khi mà chúng ta đo ở cái bề dày cơ thấp ở cuối tâm trương là trên 15 mm, hoặc nếu mà những cái trường hợp mà bệnh nhân là có yếu tố gia đình rồi thì chúng ta có thể lựa chọn trên 13 mm. Và một cái nữa chúng ta phải chú ý rằng là trước khi chúng ta kết luận là bệnh cơ tim phì đại, chúng ta phải loại trừ những yếu tố nguyên nhân khác có thể gây phì đại cơ tim, ví dụ như là hẹp của chủ hoặc là cái trường hợp tăng huyết áp. Alors souvent cette hypertrophie, elle n'est pas circonférentielle, elle prédomine à un endroit, soit la partie antérieure, soit la partie septale, comme c'est le cas ici. La masse VG, elle peut être normale dans 20% des cas, surtout quand l'hypertrophie est très localisée, notamment au niveau du septum. Et puis elle peut être associée dans 25% des cas avec une obstruction intraventriculaire avec effet SAN. Alors effet SAN, vous allez le voir ici, ça veut dire systolic anterior motion, c'est-à-dire qu'il y a un tel épaississement ici, vous voyez, il y a une accélération au niveau de la chambre de chasse du VG, et cette accélération va venir aspirer vers l'avant la valve mitrale et entraîner en systole une insuffisance mitrale parce que le feuillet antérieur de la valve mitrale est aspiré. C'est ce qu'on appelle le systolic anterior motion de la valve mitrale. Ở đây chúng ta thấy rằng là có một số trường hợp thì khoảng 2% thể khối cơ thất trái vẫn bình thường mặc dù là cơ tim phì đại. Và một cái dấu hiệu nữa rất là quan trọng là gì? Chúng ta có thể thấy là cái phì đại này đôi khi nó không đồng tâm mà thường nó lệch. Ví dụ trên trường hợp này chúng ta thấy là phì đại thành trước của vách tim thất, và đặc biệt là những trường hợp mà phì đại cơ tim vách tim thất thì nó gây ra một cái dấu hiệu gọi là dấu hiệu sang. Tức là ở đây thì là gì? Do cái phì đại vách tim thất nó gây ra một cái dấu hiệu tăng tốc cái lá trước của van hai lá, và kéo cái lá trước van hai lá ở đây thì gây hẹp cái đường ra của thất trái, và đồng thời là có nguy cơ là gây ra tình trạng hở van hai lá. Thì đây là cái tình trạng mà có thể hay gặp nhất, đặc biệt là cái nhóm mà phì đại cơ tim ở vách tim thất, và cái dòng chảy có cái đường ra thất bên trái này nó tăng tốc, nó giảm tín hiệu trên chuỗi trục CD. Au niveau du rehaussement tardif, l'aspect c'est une prise de contraste intramyocardique, vous voyez, comme ici. Donc c'est bien intramyocardique, car ça ne touche pas la partie sous-endo ou sous-épi, c'est vraiment la partie intramyocardique qui atteint. C'est plus ou moins diffus, ça atteint la zone la plus hypertrophiée, et c'est de la fibrose, et ça explique le fait que ces patients peuvent faire des troubles du rythme et donc présenter une mort subite. Ở đây chúng ta thấy rằng là trên chuỗi xung ống thuốc tỉ muộn ở cái trục tắc ngắn, ở trục ngắn này hoặc là trục dài, thì cái tổn thương cấu trúc nằm ở giữa cơ tim, đặc biệt là cái vị trí của cơ tim phì đại, nó tăng tín hiệu, đúng không? Ở thành vách tim thất và thành tuyến. Và bởi vì những cái cấu trúc xơ, bởi vì do canxi bất thường cơ tim và thay thế bởi các cái cấu trúc xơ thì nó gây ra vị trí ống thuốc tỉ muộn, và đồng thời do các cấu trúc xơ này thì gây ra những cái rối loạn dẫn truyền cũng như rối loạn nhịp,
và chính đây là những nguyên nhân mà làm cho bệnh nhân có cơ tim bị nạn thường có nguy cơ đột tử rất là cao. Le principal diagnostic différentiel de la cardiomyopathie hypertrophique, c'est la cardiopathie hypertensive. Dans ces cas-là, chez les patients qui ont une hypertension sévère qui évolue depuis de nombreuses années, on peut avoir une hypertrophie du ventricule gauche, mais qui est souvent inférieure à 15 mm et qui est souvent concentrique, c'est-à-dire qu'elle va toucher toute la circonférence du muscle cardiaque. Vous voyez, si on essaie de différencier les critères pour une cardiomyopathie hypertrophique versus les critères pour une cardiopathie hypertensive, eh bien, l'hypertrophie du ventricule gauche, elle est souvent sévère et asymétrique pour la CMH, alors qu'elle est souvent plutôt modérée dans le cadre de la cardiopathie hypertensive. L'obstruction de la chambre de chasse est fréquente dans la CMH. Et puis un autre critère important, c'est la prise de contraste en IRM au point d'insertion ou intramural, alors qu'elle est souvent moins fréquente et de pattern non spécifique dans les cardiopathies hypertensives. Cái chủ yếu, phân biệt chủ yếu giữa bệnh cơ tim bị nạn với bệnh cơ tim do tăng huyết áp thì chúng ta thấy rằng là trong bệnh lý bệnh cơ tim tăng huyết áp thì cái thành cơ thất nó không dày quá 15 mm và thường là chỉ dày đồng tâm, và một số các cái yếu tố giúp chúng ta phân biệt là ví dụ như là thì ở đây chúng ta thấy rằng là kể cả các phương pháp thăm khám nghẻ khác nhau, siêu tim, động từ, các lớp vi tính, thì các cái triệu chứng hoặc các biểu hiện của bệnh cơ tim bị nạn thì nó cũng có biểu hiện về mặt độ dày vân vân, hoặc là cái dấu hiệu cấm thuốc kỳ muộn chẳng hạn. Thì một cái dấu hiệu chúng ta rất hay gặp là cấm thuốc kỳ muộn ở bệnh cơ tim bị nạn, hoặc là cái vị trí mà nối giữa cái đầu thất phải thất trái, hoặc là cấm thuốc của trong cơ tim, trong cơ tim. Thế còn là cái dấu hiệu cấm thuốc kỳ muộn ở trong bệnh nhân tăng huyết áp thì thường là ít gặp hơn, và thường thì là nó không có cái hình thái đặc hiệu, hoặc là chúng ta không có cái cấm thuốc ở dưới nội tâm mạch. Un autre diagnostic différentiel d'une hypertrophie ventriculaire gauche, c'est l'amylose cardiaque. Donc l'amylose cardiaque, elle va se présenter sous la forme d'une hypertrophie ventriculaire gauche concentrique, avec un épaississement parfois également des parois du ventricule droit. Vous voyez, ça ressemble soit à une cardiopathie hypertensive, soit à une cardiopathie hypertrophique. On va avoir des signes de cardiopathie restrictive, notamment avec une dilatation des auricules. Et puis, on va avoir une perturbation du temps d'inversion du TI. Donc, c'est la séquence qu'on utilise pour faire les séquences de ressort tardif, avec un TI du myocarde qui sera inférieur au TI du sang. Le rehaussement tardif, typiquement, il est circonférentiel, sous-endocardique, vous voyez, circonférentiel, sous-endocardique, mais il peut également toucher le ventricule droit, les valves et également la paroi des oreilles. Mais cette prise de contraste, parfois, elle est absente, autant dans les formes précoces, et puis il y a souvent des épanchements péricardiques et pleuraux associés. Một cái nhóm nữa là cái nhóm mà cũng gây ra kỳ lại cơ tim mà tương đối là đồng tâm, tức là do cái tình trạng lắng đọng bột ở trong cơ tim, hay gọi là amylose ở trong cơ tim. Thế thì chúng ta thấy rằng là gì, cái hậu quả của cái tình trạng này là nó do nhiễm bột, và nó gây ra tình trạng mà cơ tim hạn chế, tức là cơ tim không được giãn được tối ưu ở cái kỳ tâm trương, và do đó hậu quả là gây ra giãn hai cái đường nhị. Và chúng ta thấy rằng là có cái hệ số của cái thay đổi của hệ số thông số cái di chuyển của hai lá. Và một cái nữa là gì, cái dấu hiệu điển hình là chúng ta ở cái thì mà chuỗi xung chuẩn bị khi xóa tín hiệu của cơ tim, hay là chuỗi xung trước khi mà chúng ta đánh giá yếu tố kỳ muộn, chúng ta gọi chuỗi xung TI, tức là cái tín hiệu đánh giá cái thời gian đảo ngược ấy, thì lúc này chúng ta không xác định được chính xác cái thời gian mà xóa được tín hiệu cơ tim so với sơ tim lành, so với cả tín hiệu của máu. Và do đó mà trên kẻ thuốc kỳ muộn thì chúng ta thấy rằng là gì,
có thể là chỉ biểu hiện bằng cái đống thuốc tỉ muộn lan tỏa toàn bộ chu vi dưới nội mạc, nhưng cái vùng cơ tim lành đôi khi chúng ta không nhìn thấy rõ ràng, hoặc là nó có thể đống thuốc lan tỏa vào cả thất phải, hoặc là vị trí của vách tiên nhĩ cũng như là vị trí của hai nhĩ, thành nhĩ và hai lá hoặc ba lá, và có thể kèm theo phối hợp và tràn dịch vào ngoài tim, đống thuốc vào ngoài tim hoặc là đống thuốc vào phổi lân cận do những cột ở khắp nơi. Alors voici un aspect typique d'amylose cardiaque. Donc on observe, vous voyez, cette hypertrophie ventriculaire gauche qui prédomine ici au niveau du septum, sur cette toute petite axe. On voit ici également cette hypertrophie, peut-être un petit peu une hypertrophie du ventricule droit. Et puis sur les séquences de T1 mapping, on va voir une augmentation importante du T1 mapping jusqu'à, vous voyez ici, 1200 millisecondes. Et puis sur la séquence de rehaussement tardif, vous voyez, on a cette prise de contraste quasi transmurale, mais qui touche le ventricule gauche, également le ventricule droit, les oreillettes et la paroi des valves des oreillettes. Ở đây chúng ta có thấy rằng là cái cơ tim đây thì là tương đối độ tông dày lên toàn bộ, đúng không? Nếu mà chỉ nhìn nhành này thì đôi khi chúng ta có thể không phân biệt được với cả cái tổn thương mà bệnh cơ tim kỳ đà. Thế thì khi mà chúng ta chụp một thuốc tỉ muộn, chúng ta thấy rằng là vùng cơ tim tổn thương đây là thuốc lan tỏa toàn bộ chu vi của cái thất trái, và không chỉ có thuốc của thất trái mà còn tổn thương vào thất phải và thành nhĩ, vách tiên nhĩ và cả vị trí các cái van tim, bởi vì cái cột nó lắng đọng và nó gây ra cái thuốc khắp nơi. Và cái giá trị T1 trước tiêm thì là nó tăng rất là mạnh do cái tình trạng gì cái cột và sau đó nó tăng khoảng gian bào, và tăng khoảng gian bào do đó cái giá trị T1 trước tiêm nó lên tới 1200 mg. Donc si on regarde le T1 mapping dans l'amylose, vous voyez que l'amylose, c'est, comme je vous l'ai dit hier, la pathologie qui augmente le plus le T1 mapping. Néanmoins, on peut avoir une élévation du T1 mapping chaque fois qu'on a de la fibrose finalement, et donc dans les cardiomyopathies hypertrophiques, dans les cardiomyopathies hypertensives et également dans les sténoses de l'aorte qui vont faire une hypertrophie et de la fibrose. Alors l'avantage du T1 mapping, c'est que finalement on va pouvoir voir la fibrose ou l'infiltration amyloïde sans avoir injecté de gadolinium. Ở trên bản đồ T1 thì cái ảnh này chúng ta xem ngày hôm qua, thì đối với cả những cột cơ tim amyloid thì bao giờ giá trị T1 tăng rất là cao so với cả một số các bệnh lý khác, ví dụ tăng huyết áp hoặc là hẹp van mạch chủ cũng như là cơ tim kỳ đà. Và cái yếu tố rất là quan trọng là gì? Cái T1 bản đồ T1 mapping trước tiên giúp chúng ta đánh giá tương quan cái thể tích ngoại bào, và nếu thể tích ngoại bào thường tăng thì chúng ta cũng không mà chúng ta có thể đánh giá gián tiếp và cần thiết để tiêm thuốc được quang tử. Vì khi nó tăng cái giá trị T1 thì thường là thể tích ngoại bào tăng lên. Vous voyez que la seule pathologie qui fait chuter le T1, à part l'hémochromatose, donc à part l'hypertrophie, la surcharge en fer, c'est la maladie de Anderson-Fabry. Và có duy nhất một bệnh lý, đây cũng là bệnh lý di truyền là Anderson-Fabry làm giảm giá trị T1 ở trên cái bản đồ T1. Donc la maladie de Fabry, c'est une autre cause d'hypertrophie du ventricule gauche. Donc ça, c'est M. Fabry qui a découvert la maladie. C'est une pathologie génétique, héréditaire, par surcharge lysosomale. Et en fait, on a un déficit enzymatique de l'alpha-galactosidase A, qui est une enzyme, et ça va entraîner une accumulation de sphingolipides, notamment dans le cœur, mais également dans les reins, dans les articulations, dans le muscle. En IRM cardiaque, c'est un des diagnostics différentiels devant une hypertrophie ventriculaire gauche concentrique. Et vous voyez que cette étude de James Moon, sur très peu de patients, avait montré notamment un rehaussement tardif dans 50% des cas de topographie presque toujours inféro-latérobasale et qui était associée à la sévérité de l'hypertrophie. Donc en gros, la maladie de Fabry, ça donne une HPG avec un rehaussement tardif inféro-latérobasal.
Ở cái bệnh lý Fabry này thì chúng ta thấy rằng đó là bệnh lý di truyền phát hiện bởi cái bác sĩ của nhà khoa học tên là Fabry và đặt tên theo cái bệnh lý đấy. Thì do cái tình trạng mà thiếu cái enzyme lý giải alpha galactosidase A và do đó mà gây ra tình trạng tích tụ cái sphingolipid trong đây là cái chất liệu để cấu tạo bằng tế bào trong cơ tim. Và không chỉ có cơ tim thì chúng ta có thể gặp ở thận, ở khớp nữa. Và trên cụm từ trước đây thì chúng ta thể thấy rằng là bệnh nhân xuất hiện một cái bối cảnh là bệnh nhân có cái tình trạng tì cơ tim đồng tâm. Và trong cái nghiên cứu năm 2003 thì chúng ta thấy rằng kèm theo có cấu trúc tỉ muộn, đặc biệt ở vị trí thành dưới bên ở vị trí vùng đáy. Và cái này thì đôi khi rất là khó phân biệt với cả bệnh lý cơ tim tì đồng tâm. Voici un aspect typique de maladie de Fabry. C'est toujours la même chose, c'est une prise de contraste intramyocardique inférolatérobasale, toujours associée à une hypertrophie. Đây hình ảnh điển hình của cái cứu của Moon, tức là thấy cái tổn thương phì đại cơ tim tương đối đồng tâm và kèm theo một thuốc ở thành dưới bên ở vị trí vùng đáy, chủ yếu là vùng đáy, cái vùng giữa vùng mỏ tim thì không có thuốc. Et finalement, c'est pas très spécifique parce qu'on pourrait dire que c'est une séquelle de myocardite. Ce qui va vraiment être significatif, c'est la diminution du T1 avec le seuil de 940 millisecondes. Et cette chute du T1, elle est expliquée par le dépôt de lipides dans le muscle cardiaque. Donc ici, vous avez un exemple de T1 à pic chez un sujet normal. Ici, dans une maladie de Fabry, donc on va avoir à la fois l'hypertrophie et la chute du T1. Et puis, bien évidemment, il ne faut pas mesurer le T1 dans la zone où il y a la fibrose, où là le T1 va être augmenté. La chute du T1, elle est partout ailleurs. C'est dans tout le myocarde qu'il y a une chute de T1 en plus de la fibrose. Và chúng ta thấy rằng là cái dấu hiệu ngấm thuốc ở cái tỉ muộn đấy thì nó cũng không điển hình và có thể gặp ở kể cả ở trong tình trạng của bệnh viêm cơ tim, đúng không? Thế thì một cái giá trị rất quan trọng của bản đồ T1 là khi chúng ta đo giá trị T1 mapping thì đây là bệnh lý duy nhất mà nó giảm giá trị T1 và có thể giảm tới 940 ms giây. Bởi vì ở đây là gì có cái bệnh di truyền và gây ra tích tụ mỡ trong cơ tim, do đó là làm giảm thời gian T1. Thế thì đây chúng ta so sánh giữa hình ảnh có giá trị T1 bình thường. Đấy, chúng ta thấy hoàn toàn màu xanh lá cây, đúng không ạ? Thế còn đối với trong bệnh Fabry thì chúng ta thấy rằng là thì tín hiệu của nó không đồng nhất nữa và có những ổ màu xanh biển, tức là giá trị thấp hơn màu xanh lá cây, tức là nó giảm giá trị T1 ở đây trong cái bệnh lý Anderson Fabry và cơ tim thì phì đại hơn và tương ứng với nó thì là có vị trí ngấm thuốc tỉ muộn ở cái thành dưới bên này. Cette chute du T1, elle est plus précoce et plus spécifique que l'hypertrophie et le rehaussement tardif latérobasal. Và đây chúng ta thấy rằng là gì? Cái giá trị T1 thì rất là quan trọng bởi vì cho phép chúng ta phát hiện rất là sớm và đặc hiệu hơn khi trong bệnh cảnh bệnh nhân có phì đại cơ tim và kèm theo thuốc tỉ muộn. Vous voyez que chez les patients avec une maladie de Fabry sans hypertrophie, déjà on a une baisse du T1 par rapport au volontaire, baisse du T1 qui va se majorer avec l'évolution de la maladie. En tout cas, on sait que ça peut être le premier signe de la pathologie. Và đây chúng ta thấy rằng khi so sánh với cả người bình thường thì cái nhóm mà bắt đầu có cái tổn thương kể cả mà bệnh nhân mà có cái bắt đầu tích tụ mỡ, bắt đầu tín hiệu T1 giảm, thậm chí là kể cả cái nhóm mà bắt đầu có cái có hay không có phì đại cơ tim, chúng ta đều thấy là có cái giảm cái tín hiệu giá trị T1. Donc retenez bien le seuil de 940 millisecondes. Và theo nghiên cứu của Sado thì giá trị này sẽ dưới 940 ms giây. Donc voici un exemple, un jeune patient qui faisait partie d'une famille de Fabry. C'est la raison pour laquelle nous avions réalisé l'IRM. Vous voyez que sur la séquence innée, il n'y a pas du tout d'hypertrophie ventriculaire gauche. Et en fait, lorsqu'on fait du T1 mapping, eh bien, on observe, vous voyez, une chute du T1 ici à 900. Et donc, on pouvait affirmer que ce patient avait déjà une forme débutante d'atteinte cardiaque de la maladie de Fabry. Đây chúng ta thấy rằng là một cái trường hợp mà cái bệnh lý Fabry, tuy nhiên thì chúng ta thấy trên hình ảnh chụp CT hay là cái sụn màu trắng cắt ngắn ra trên chụp ngắn
thì cơ tim chưa phì đại, đúng không ạ? Chưa phì đại và trông có vẻ như bình thường. Thế tuy nhiên khi chúng ta đo giá trị ở T1 mapping trước tiên ở vị trí vách thực thất thì nó rất là thấp, nó giảm xuống 900, còn 901 thôi. Thì như vậy là gì? Đây là cái tình trạng bệnh lý Fabry ở giai đoạn bắt đầu rồi. Alors, il n'y a pas que la maladie de Fabry qui fait chuter le T1, il y a aussi la surcharge en fer, donc l'hémochromatose. Tuy nhiên chúng ta nhớ rằng là gì? Không chỉ có trong cái cảnh Fabry làm giảm giá trị T1 trước tiêm, mà trong cái tình trạng bệnh lý tan máu và có thể nắng nọc sắt ở trong cơ tim thì nó cũng gây ra làm giảm giá trị của T1. Donc la surcharge en fer du muscle cardiaque, elle est toujours diffuse, elle est primitive, donc génétique ou post-transfusionnelle, et les signes en IRM de cette hémochromatose, c'est une HBG qui est constante. Ça va évoluer vers la cardiomyopathie dilatée secondaire à l'hémochromatose, et vraiment la séquence de référence, c'est pas la chute du T2, mais c'est l'augmentation du T2 étoile. Et donc on va faire des cartographies T2 étoile, donc c'est pareil qu'une cartographie T2 ou T1. Donc c'est des cartographies qui nous permettent de mesurer les valeurs de T2 étoile. Et vous voyez que à partir de moins de 20 millisecondes, on va commencer à parler de surcharge en fer. Moins de 10 millisecondes, on va parler de surcharge en fer sévère avec une normale qui est à 35. Ở đây chúng ta thấy rằng là gì ạ? Đối với cả cái nắng đọng sắt ở trong tim thì có thể gặp ở trong các bệnh lý nguyên phát như thalassemia di truyền hoặc là sau chuyển máu rất là nhiều. Thế thì nó có thể biểu hiện bởi việc chỉ có hay không có phì đại cơ tim, có đánh giá các bệnh lý cơ tim khác, và đặc biệt là trong cái truy xuất P2 thì nó có thể thay đổi, hoặc là T1 có thể thay đổi, nhưng mà cái tiêu chuẩn vàng là chúng ta sử dụng cái truy xuất P2 sao, bởi vì khi đóng đọng sắt như thế thì sẽ nó làm giảm cái giá trị P2 sao xuống. Và ở đây chúng ta ngưỡng thì T2 sao bình thường là 35 mili giây, nếu dưới 20 mili giây thì chúng ta kết luận là bệnh nhân này có nắng đọng sắt trong cơ tim, còn nếu dưới 10 mili giây nữa thì là có nắng đọng sắt rất là nặng. Và cái này thì thậm chí phải tiên lượng có thể gây loạn nhịp, bệnh nhân tử vong và phải điều trị bằng cái thuốc cái chất gây đọng sắt ra khỏi cơ tim. Vous voyez que dans l'hémochromatose, eh bien, le T2 mapping est vraiment un marqueur pronostique de l'insuffisance cardiaque. Dès lors que ce T2 mapping, eh bien, il est inférieur à 10 millisecondes, eh bien, on va avoir une fréquence importante d'insuffisance cardiaque. Donc, à moins de 20 millisecondes, on commence à avoir une surcharge en fer, mais c'est vraiment lorsque c'est inférieur à 10 millisecondes que l'on va avoir une prévalence importante d'insuffisance cardiaque. Ở cái năm nghiên cứu năm 2001 thì chúng ta thấy rằng là gì? Cái nhóm mà bệnh nhân suy tim hầu hết là có cái giá trị T2 sao dưới 10 mili giây, khoảng gần 90% trên cái bản đồ này nghiên cứu này chúng ta thấy rằng là có cái ngưỡng này. Thì nghĩa là gì? Cái nhóm mà bệnh lý máu mà kèm theo có cái đóng sắt mà suy tim thì thường là T2 sao rất là thấp. Alors maintenant on va passer du côté du ventricule droit, une autre cardiopathie qui est la dysplasie arythmogène du ventricule droit. Donc c'est une maladie relativement rare, qui est estimée à 1 pour 5000. C'est une maladie autosomique dominante, parfois récessive, ça dépend du gène qui est en cause. Et la cardiomyopathie du ventricule droit, elle est caractérisée par une disparition progressive des myocytes de l'épicarde vers l'endocarde et son remplacement graisseux et fibrograisseux. En plus du ventricule droit, en 75% des cas, on peut avoir une atteinte ventriculaire gauche associée et on va avoir une altération globale de la contraction du ventricule droit. Bây giờ chúng ta sẽ nói một bệnh lý cơ tim và tổn thương chủ yếu ở thất phải. Cái tỷ lệ thường gặp thì cũng không phải quá cao, 1 trên 5.000 bệnh nhân, và cũng là có yếu tố di truyền. Và chúng ta thấy rằng là gì? Cái tổn thương cơ tim thất phải là do chúng ta mất các cái tế bào cơ tim từ hướng cái dưới thượng tâm mạc hướng về phía nội tâm mạc,
Và khi mất các tế bào cơ tim đấy thì nó sẽ thế bởi mỡ hoặc là mô xơ mỡ, và không chỉ tổn thương ở thất phải. Bây giờ thì chúng ta phát hiện ra là có 75% có tổn thương kèm theo ở thất trái, và nó gây ra tình trạng gì tổn thương toàn thể chức năng hoặc là một phần chức năng của thất bên phải. Alors le risque, c'est la mort subite, hein. Ça fait partie des causes de mort subite, comme on l'a vu, la cardiomyopathie hypertrophique. Ça va entraîner une défaillance du ventricule droit, voire une défaillance cardiaque globale. Et donc c'est une contre-indication à la pratique sportive de haut niveau. Il faut éviter les sports auto. Le diagnostic est difficile, on va voir comment on fait le diagnostic en IRM. Ở đây chúng ta phải quan tâm đến vì sao cái tình trạng này là rối loạn nhịp tim do bệnh lý cơ tim thất phải, và do đó hậu quả rất là nặng nề, có thể gây đột tử, suy thất phải. Và cái rất quan trọng là gì, đặc biệt chúng ta thể gặp những người phải chơi vận động viên chơi thể thao ở đỉnh cao, thì những cái này nếu mà có sức quá mức thì gây đột tử. Do đó là nếu mà bệnh nhân có triệu chứng này, bệnh lý này thì tránh chơi những cái môn thể thao quá nặng hoặc là quá căng thẳng cho tim, và chẩn đoán thì đôi khi cũng khó khăn, và kể cả khi chúng ta điều trị chúng ta cần phải có những cái chăm sóc và theo dõi đặc biệt cho bệnh nhân. Donc la DABD, la cardiopathie dysplasique du ventricule droit, elle se caractérise soit par une dilatation du ventricule droit, comme c'est le cas ici, soit une altération de la fraction d'éjection, mais il y a toujours des anomalies de la cinétique. Donc soit il y a des petits anévrismes de la paroi libre, comme c'est le cas ici, ou comme c'est le cas ici, vous voyez des petits anévrismes, soit il y a des hypokinésies segmentaires, des dilatations segmentaires, soit des trabéculations VD volumineuses, comme c'est le cas ici. Donc on a un aspect toujours irrégulier de la paroi du ventricule droit, qui est soit trop gros, soit trop dilaté, soit qui se contracte pas bien. Cái chẩn đoán chính của cái bệnh lý này chúng ta sẽ vào triệu chứng CINE, thì chúng ta đánh giá xem là đặc biệt là cái thành tự do của thất phải xem có gì bất thường hay không. Nó có thể là những cái tổn thương rất là dễ để chẩn đoán nếu mà xuất hiện những cái phình ở vị trí thành tự do thất phải, hoặc là những cái rối loạn vận động, như giảm vận động toàn thể, hoặc là khu trú, hoặc là chúng ta có thể thấy là tình trạng giãn thất phải, hoặc là chúng ta thấy rằng là tăng sinh bè cơ ở thất phải, và nó gây ra cái dấu hiệu đường này, từ bờ như dấu hiệu đàn Akopio. Donc ici je vais vous montrer un exemple. Voilà. Ici un exemple de DADT. Donc vous voyez ce ventricule droit qui est dilaté, dont la paroi est très irrégulière. Vous voyez, il y a des zones comme ça qui ne bougent absolument pas. Il y a des petites zones un peu anévrismales ici. On voit ici également sur ce petit axe, avec cet aspect très créné du ventricule droit qui se contracte pas bien et qui est trop gros. Et puis, chez lui, il y avait en plus un petit thrombus à l'apex du ventricule droit qu'on devinait ici. Vous voyez que par rapport au ventricule gauche, le ventricule droit, il y avait une altération de sa fraction d'éjection et puis une dilatation de ce ventricule droit avec une augmentation du volume télédiastolique. Ở đây chúng ta có thể CINE liên quan với bệnh lý mà tổn thương bệnh lý toàn nhịp tim cho bệnh cơ tim thất phải. Đây chúng ta thấy rằng cơ tim thất phải thì CINE cũng buông, cũng như chúng ta thì thất phải ra, đúng không ạ? Và thứ hai là vị trí gần mỏ của thất phải này, cái vùng giảm hoạt động và cô động. Và ở tỉ muộn chúng ta thấy có huyết khối, đây chúng ta thấy CINE có thể nghi ngờ là cái có huyết khối ở mỏ thất phải không uống thuốc. Và đặc biệt nữa là trên cái chuỗi xung mà trên hình ảnh đánh giá chức năng thất phải thì chúng ta thấy là giảm còn 43% so với chức năng thất trái là 64%, và các cái giá trị thể tích cuối tâm trương của nó cũng tăng do cái giãn vùng tim phải. Alors pour faire le diagnostic de DABT en IRM, eh bien l'IRM ne va pas faire le diagnostic à elle seule. L'IRM va nous apporter soit un critère majeur, soit un critère mineur pour la DABT. Donc, dans tous les cas, il faut observer une anomalie régionale
de la contraction, donc soit une akinésie, une dyskinésie ou une dysynchronie, c'est ce qu'on vient de voir, plus un des deux critères suivants, soit une augmentation du volume télésystolique supérieur à 110 ml par mètre carré pour l'homme ou 100 ml carré pour la femme, ou bien une altération de la FEVG à 40%. Donc si on a un de ces deux critères plus l'anomalie régionale, on a un critère majeur. Pour les critères mineurs, c'est la même chose, anomalie régionale de la contraction, et soit une dilatation mais avec des valeurs un peu plus faibles chez l'homme comme chez la femme, ou une altération, la FEVD, un peu plus faible que pour le critère majeur. Et donc là encore, il faut avoir soit l'un soit l'autre, plus l'anomalie régionale, et donc l'IRM va donner soit un critère mineur, soit un critère majeur, soit non. Ở đây thì chúng ta chẩn đoán cái bệnh lý này như thế nào. Thế thì cộng hưởng từ thì không phải là chẩn đoán đơn thuần, mà chúng ta sẽ cung cấp những cái giá trị chẩn đoán, có thể là tiêu chuẩn chẩn đoán chính hoặc là tiêu chuẩn chẩn đoán nhỏ ở trong cái tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh lý này. Thế thì đối với cộng hưởng từ chúng ta thấy là khi chúng ta thấy bất thường và vô động của vùng cơ tim thất phải, loạn động và bất đồng vận có bóp của cơ tim thất phải, hoặc là chúng ta có kèm theo một trong số những yếu tố sau. Ví dụ như chúng ta đánh giá thể tích cuối tâm trương khi mà đã bình thường hóa với cả cái diện tích bề mặt da của bệnh nhân. Ở nam thì trên 110 ml trên mét vuông, hoặc là nữ trên 100 ml trên mét vuông, hoặc là chúng ta có các suy chức năng, tức là suy giảm chức năng thất phải với kẽ chỉ còn dưới 40%. Đấy là cái tiêu chuẩn chẩn đoán chính. Còn nếu mà chúng ta có thể sử dụng tiêu chuẩn chẩn đoán nhỏ trên cộng từ thì chúng ta sẽ có động bất đồng vận, hoặc vô động, hoặc loạn động, hoặc bất đồng vận có bóp cơ tim của thất phải, kèm theo một hoặc các yếu tố sau. Ví dụ như chúng ta thể tích của tâm trương khi đã bình thường hóa với cả bề mặt da ở nam thì nó từ 100 đến 110 ml trên mét vuông, hoặc nữ là ngưỡng từ 90 đến 100 ml trên mét vuông, hoặc là cái lúc này thì cái chức năng tâm thu của thất phải giảm trong cái ngưỡng từ dưới 45% nhưng mà vẫn lớn hơn 40%, thì chúng ta sẽ sử dụng các tiêu chuẩn này để phối hợp để đưa vào tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh lý này. Alors, l'IRM va apporter un seul critère, majeur ou mineur. Il y aura besoin d'avoir d'autres critères, notamment ECG, clinique, échographie. Et le diagnostic final de DAVD sera porté si on obtient un score de 4 avec un critère majeur valant 2 et un critère mineur valant 1. Donc on a besoin soit de 2 critères majeurs, 4 critères mineurs ou un majeur et 2 mineurs. Và những bệnh này thì chúng ta thấy rằng là cộng hưởng từ chỉ cho chúng ta một cái giá trị, một cái tiêu chuẩn chẩn đoán chính thôi, hoặc là một cái tiêu chuẩn chẩn đoán phụ. Và cái chẩn đoán này thì phải phối hợp với siêu tim, lâm sàng và đến tâm đồ. Vì do đó khi chúng ta có cái điểm chẩn đoán là 4 thì chúng ta mới chẩn đoán xác định được, hoặc là bệnh nhân có 2 tiêu chuẩn lớn hoặc là 4 tiêu chuẩn nhỏ, thì lúc này chúng ta mới chẩn đoán xác định được là bệnh lý DAVD, là bệnh lý loạn sản cơ tim thất phải. Donc vous voyez, si on revient sur ce cas, on avait une altération de la FE, dilatation, et puis des anomalies segmentaires du ventricule droit. Et donc ici, on avait un critère majeur de DAVD chez cette, je crois que c'était une dame. Quay lại cái hình ảnh này thì với các tiêu chuẩn chẩn đoán cái nói chúng ta thấy rằng có vô động và giãn vùng thất phải, rối loạn vận động cơ tim thất phải, và kèm theo là F đến 3%. Tuy nhiên thì thể tích của thể tích của tâm trương khi đã bình thường hóa cái bình bề mặt da là 117, thì chúng ta ở đây chúng ta có một tiêu chuẩn chỉnh để chẩn đoán cái bệnh lý loạn sản cơ tim thất phải. Alors, autre pathologie du myocarde, c'est la cardiopathie à éosinophile. Donc, toutes les maladies qui vont entraîner une hyperéosinophilie peuvent se manifester au niveau cardiaque par ce qu'on appelle la fibrose endomyocardique liée à l'hyperéosinophilie. Ça, on va le voir souvent dans les parasitoses ou dans les hyperéosinophilies très sévères. Alors, comment ça se montre? Eh bien, on va avoir une hypertrophie du ventricule gauche et puis un aspect en 3 couches avec myocarde hypertrophié, prise de contraste et thrombus. Donc thrombus, prise de contraste
et hypertrophiée. Et ça, c'est un aspect assez typique de fibrose endomyocardique liée à l'hyperéosinophilie. Bây giờ chúng ta sẽ nói những bệnh lý tổn thương cơ tim liên quan đến mạch cầu ái quan, và thông thường thì chúng ta sẽ gặp là gì trong cái hội chứng tăng mạch cầu ái quan mạch máu thì chúng ta sẽ xuất hiện cái tình trạng sơ hóa cái nội mạc của cơ tim, và thông thường thì bệnh nhân sẽ có biểu hiện là bị đại cơ tim phần, và kèm theo đó là tổn thương lan tỏa cái nội mạc cơ tim, và trong trường hợp này thì chúng ta có cả huyết khối trong bụng tim. Mais l'aspect de fibrose endomyocardique n'est pas toujours présent dans l'hyperéosinophilie, et parfois on a plutôt un aspect de myocardite à éosinophile. Alors comment ça se présente? Eh bien ça va se présenter sous la forme de prise de contraste nodulaire, vous voyez ici, plutôt de topographie sous-endocardique, donc ça fait un aspect un petit peu grignoté du muscle cardiaque. C'est contrairement à la myocardite virale, on va avoir des petits défects de perfusion. Ici, vous voyez le petit défect de perfusion qui correspondait à cette zone ici. Et puis on va avoir de l'œdème sur la séquence pondéréterne. Donc en fait, ça ressemble à une myocardite, sauf qu'elle va être plutôt nodulaire, plutôt sous-endocardique, et surtout associée à des défects de perfusion, comme si c'était des petits infarctus un peu partout. Et ça, c'est assez typique de la myocardite aéosinophile. Chúng ta cũng có thể gặp cái tình trạng là gọi là cái bệnh lý tổn thương viêm cơ tim do mạch cầu ái quan, tăng mạch cầu ái quan. Thế thì cái biểu hiện của nó là gì? Nó có biểu hiện là những tổn thương mà ở ngấm như cái nốt ở ngấm thuốc ở tỳ muộn dưới nội tâm mạc như thế này, đúng không? Và kèm theo đó là gì? Nó có một cái là huyết huyết tưới máu ở thì ở trên nhành chuỗi trung tưới máu thì nó giống như những cái ổ vi nhồi máu rất là nhỏ, và kèm theo đó trên bản đồ T2 thì nó tăng giá trị trên bản đồ T2. Thế thì cái này thì nó khác với cả viêm cơ tim. Viêm cơ tim chúng ta sẽ không có tình trạng là cùng huyết tưới máu, mà chỉ có thể thuốc tỳ muộn thôi, hoặc là cù nề cơ tim. Đấy là cái giúp chúng ta chuẩn đoán phân biệt được cái viêm cơ tim thông thường với cả một cái tổn thương viêm cơ tim do tăng mạch cầu ái quan. Alors maintenant, une cardiomyopathie d'infiltration assez fréquente, la sarcoïdose. Alors comme au niveau pulmonaire, la sarcoïdose, elle est assez polymorphe, c'est-à-dire qu'elle va finalement se comporter soit par des prises de contraste sous-épicardiques, soit par des prises de contraste intramyocardiques. Typiquement, même si c'est inconstant, il y a une atteinte septale, ce qui peut entraîner des troubles du rythme. Vous voyez comme ici, une atteinte septale. L'hypertrophie ventriculaire gauche, elle est assez inconstante. Bây giờ chúng ta sẽ nói bệnh lý mà viêm mô hạt lắng đọng ở trong tim, cái gì là sarcoidosis. Thế thì chúng ta thấy rằng là cái tổn thương thì nó các dấu hiệu trên cụm từ thì rất là đa dạng, và nếu mà điển hình nhất thì chúng ta có thể gặp cái tổn thương ở vị trí vách tuyến thấp như thế này, và thường nếu mà tổn thương đây thì nó sẽ gây ra các cái rối loạn nhịp vì điện dẫn chuyển của các kênh dẫn chuyển trong tim, và cái tình trạng vì đại cơ tim thất trái thì nó không phải là khẳng định lúc nào chúng ta gặp được. Alors voici un exemple de sarcoïdose. Ici, vous voyez cette prise de contraste sous-épicardique qui vient un petit peu atteindre le septum. Donc c'est vraiment cet aspect qui est assez typique de la myocardique sous-épicardique avec atteinte septale, comme on voit ici. Et puis avec de l'œdème sur la séquence pondérée T2, on avait ici une augmentation des valeurs du T2. Đây là hình ảnh có thể điển hình khi chúng ta thấy tổn thương ống thuốc ở vách tuyến thấp, và kèm theo đó là nó có thể một phần ống thuốc ở thành trước và lan vào vách tuyến thấp, và trên hình ảnh bản đồ T2 thì tăng giá trị T2 trên 50 mg. Et puis on avait réalisé une tomographie par émission de positons, et vous voyez qu'on avait une prise de contraste exactement qui était au-dessus du ventricule gauche ici, et qui correspondait
à la prise de contraste mondiale. Và trên hình ảnh chụp PET CT chúng ta thấy cái vùng cấm thuốc hoặc là tăng hoạt chất hoạt động của FDG rất là mạnh ở vị trí thành trước của tất tràng tương ứng với cả vị trí của cấm thuốc ở cái tỳ muộn trên cầu vồng tử. La dernière cardiomyopathie d'infiltration, c'est la sclérodermie. Vous savez, c'est cette pathologie qui entraîne une sclérose assez diffuse de la peau. Eh bien, elle peut atteindre également le cœur et se manifester sous la forme d'une dysfonction cardiaque globale ou régionale. Et contrairement aux autres pathologies que je vous ai montrées qui entraînaient une hypertrophie, eh bien, la sclérodermie, elle va entraîner un amincissement de la paroi du ventricule gauche, comme elle va venir rétracter les tissus mous sous-cutanés. On va avoir également des foyers d'œdème et d'inflammation sur la séquence T2, et puis on va avoir une fibrose sur la séquence pondérée T1. Sur la séquence de redressement tardif, on va avoir une prise de contraste plutôt sous endocardie ou transmurale. Là encore, c'est comme s'il y avait eu des petits infarctus. Donc, typiquement, sur les séquences ciné, on va avoir des amincissements. Et puis, sur la séquence de rehaussement tardif, on va avoir des petites prises de contraste sous endocardique et une augmentation du T1. Donc, finalement, c'est comme si on avait plusieurs petits infarctus qui venaient au fur et à mesure rétrécir et faire des petites séquelles au niveau de la paroi du myocarde. Có một cái nữa là cái bệnh lý sơ cứng tủy. Sơ cứng tủy thì chúng ta thấy là do cái tổn thương mất cái tổ chức liên kết ở dưới da và kèm theo là sơ hóa co kéo của cái tổ chức thực bì. Thế thì trong cái bệnh lý cơ tim này thì nó có thể gây ra tổn thương rối loạn chức năng một phần hoặc là toàn thể cơ tim, đặc biệt là làm mỏng cái thành của cơ tim thất trái do mất một phần tổ chức liên kết, và kèm theo đó xuất hiện những cái tổn thương ổ phù nề hay ổ viêm, và đặc biệt là tăng tín hiệu trên ảnh T2. Và trên mặt bằng đồ mapping chúng ta thấy rằng là khi mà có canxi sơ thì nó cũng tăng giá trị T1 như trường hợp này là trên 1.100. Và ở cái chuỗi xung ống thuốc tỳ muộn thì chúng ta thấy rằng là nó có giống như các ổ ống thuốc tỳ muộn và ở ngay dưới nội mạc, hoặc là có thể xuyên thành, hoặc là ở giữa cơ tim. Thì nó giống tương ứng với cái ổ tổn thương tắc nghẽn tim mạch, và cái ổ nhồi máu nhỏ thì cái vị trí ống thuốc tỳ muộn thì nó khá đa dạng, và chúng ta có thể là tổn thương cơ tim trong bệnh lý này, gây tổn thương bệnh lý hệ thống. Voilà, merci pour votre attention. Và xin cảm ơn. Est-ce que vous avez des questions sur les cardiomyopathies non ischémiques? Cái bài vừa rồi thì rất là câu hỏi này không ạ? Donc, les deux plus fréquentes, c'est la cardiomyopathie hypertrophique et la cardiomyopathie dilatée. Ở đây chúng ta nhớ rằng là trong cái nhóm bệnh cơ tim không thiếu máu là hai cái bệnh gặp nhiều nhất là bệnh cơ tim và bệnh cơ tim giãn. Et devant une hypertrophie, avant de dire que c'est une cardiomyopathie hypertrophique familiale, il faut éliminer l'hypertension, il faut éliminer le cœur de sportif, donc quelqu'un qui fait beaucoup de sport, ou le rétrécissement aortique. Et puis vous avez vu, il y a un certain nombre de diagnostics différentiels, l'amylose, la maladie de Fabry, ou même la sarcoïdose qui vont entraîner potentiellement une hypertrophie. Và trong cái nhóm bệnh cơ tim kỳ đại thì chúng ta thấy rằng là trước khi chúng ta chẩn đoán được bệnh cơ tim kỳ đại mang tính chất di truyền hay tính chất gia đình thì chúng ta phải loại trừ hết tất cả những nguyên nhân nào mà có thể gây ra tình trạng bệnh cơ tim kỳ đại. Ví dụ như trong trường hợp tăng huyết áp này, hẹp cái van mạch chủ, hoặc là tăng kỳ đại cơ tim sinh lý ở những người có thể thao tương đối cao. Rồi trong một số những bệnh lý cơ tim mắc phải mà gây kỳ đại cơ tim chúng ta phải loại trừ, ví dụ như nhiễm bột hoặc sarcoidosis, vân vân. Có câu hỏi nào không ạ? Bất tiện được. Vậy nếu công tác có hỏi thêm chúng ta sẽ đi nốt bài cuối cùng ngày hôm nay.
ensemble l'imagerie du péricarde, on en a parlé déjà un petit peu hier, mais je vais vous montrer surtout les pathologies les plus fréquentes. Cái bài này chúng ta sẽ nói về cái màng ngoài tim, một số các bệnh lý mà ngoài tim chúng ta đã nói với nhau ngày hôm qua rồi. Tuy nhiên trong bài này chúng ta sẽ nói với nhau kỹ hơn một số bệnh lý thường gặp. Alors vous le savez, hein, le péricarde, c'est ce sac fibrocéreux qui enveloppe le cœur à la partie initiale de l'aorte, de l'artère pulmonaire et des veines pulmonaires, et elle se dispose un petit peu comme on dit un coup de poing donné dans un ballon crevé, ce qui explique en fait que le péricarde va venir se positionner en avant du cœur et il va épargner la partie postérieure. En fait, on ne va pas avoir de péricarde à la partie postérieure du cœur. Từ khái niệm chúng ta thấy rằng đây là một cái tổ chức xơ liên kết tạo thành bao bọc cái tim và một số cái thành phần cái nguyên ủy của động mạch chủ hoặc là động mạch phổi hoặc là các tĩnh mạch phổi hoặc là tĩnh mạch chủ ở trên, và thông thường chúng ta chủ yếu nhìn thấy ở cái màng ngoài tim ở phía trước thôi, còn ở phía sau thì chúng ta không dễ quan sát. Donc le péricarde c'est une séreuse, donc il est composé de deux feuillets, un feuillet viscéral qui se situe contre le myocarde et puis un feuillet pariétal qui est à l'extérieur, et entre les deux on va avoir un tout petit peu de liquide. Ở đây chúng ta thấy rằng cấu trúc của nó gồm hai lá thành và lá tách thì tiếp xúc với cả cơ tim, và lá thành thì ở phía ngoài hơn, và đây thì chúng ta thấy rằng ở giữa hai lá này thì có một lớp dịch mỏng. Et puis la particularité du péricarde, c'est qu'il a également une portion fibreuse qui va lui doubler la partie pariétale et qui va fermer de manière hermétique et fixer le cœur dans la cavité thoracique. Và ở phía ngoài cái lá thành thì chúng ta có cái tổ chức liên kết xơ và nó có làm dày hơn ở những cái lá thành. Còn cái này có giá trị là nằm ở phía trước và giúp cố định cái tim với cả các cái cấu trúc khác trong cái lồng ngực. Alors en IRM comme en scanner, on peut voir le péricarde. En scanner, on a vu c'est cette fine ligne de moins de 2 mm. Et en IRM également, on peut le voir toujours le long du ventricule droit de moins de 4 mm. Trên giải phẫu liên quan, đặc biệt là trên các lớp vi tính, chúng ta thường thấy rằng cái giải tăng tỉ trọng đúng không? Và rất là mỏng, dưới 2 mm ở cạnh trước của tim. Còn đối trên độ từ thì chúng ta thấy cái giải giảm tín hiệu trên ảnh P1 và P2 như tên chúng ta thấy, và thường dày không quá 4 mm. Alors on l'a vu également avant-hier, hein, les deux récessus les plus fréquents, donc ces zones de réflexion du péricarde, ici qu'il ne faut pas décrire à tort comme une dissection aortique ou un ganglion. Ở những cái màng ngoài tim chúng ta có thể là gặp những cái xoang hoặc những cái khe rãnh, và chúng ta đã nói với nhau lần trước rồi, ví dụ như những cái khe ở phía rãnh động mạch chủ trên này, hoặc rãnh của động mạch phổi bên trái, thì những cái này chúng ta có thể là chẩn đoán nhầm, đôi khi chẩn đoán nhầm phân biệt với cả cái óc mạch động mạch chủ. Donc les épanchements péricardiques, on l'a vu également, on va dire qu'ils sont de faible abondance quand ils sont moins de 10 mm, de grande abondance comme c'est le cas ici quand ils font plus de 20 mm, et puis il va falloir essayer de voir s'il n'y a pas un retentissement sur les cavités cardiaques droites, notamment un collapsus si l'épanchement est de grande abondance. Và cái tràn dịch màng ngoài tim thì chúng ta hay gặp có thể đánh giá theo số lượng, tức là đo bề dày lượng dịch từ 10 đến 20 mm ở trên các ngang thường thôi, và chúng ta có hậu quả của nó là gì? Nếu số lượng dịch nhiều thì đè ép và gây làm giảm sẹt vùng tim phải, giãn tĩnh mạch chủ trên hoặc là các tĩnh mạch chủ dưới hoặc là tĩnh mạch trên gan. Alors parfois l'épanchement il est hématique, hein, donc il va apparaître spontanément hyperdense en scanner ou en hypersignal T1 en IRM, et lorsque vous voyez un hémopéricarde, eh bien il faut toujours penser à la rupture myocardique dans le cadre d'un infarctus ou à une hémorragie dans le cadre d'une dissection. Ça peut parfois être également une péricardite hémorragique ou une néoplasie.
và chúng ta quan tâm đến các thành phần khi tổn thương, đặc biệt cái dịch này nó là dịch máu thì nó tăng tỷ trọng trên ảnh các lớp vi tính và không có thuốc. Còn trên ảnh hệ cộng từ thì nó sẽ tăng tín hiệu trên ảnh T1. Và khi mà có dịch máu chúng ta phải nghĩ đến một số nguyên nhân, đặc biệt là nguyên nhân hay gặp nhất đó là nhồi máu cơ tim kèm theo có tổn thương vỡ thành của thấp. Ngoài ra cũng có thể gặp một số trường hợp khi mà ngoài tim chảy máu, bóc tách động mạch chủ chảy máu, hoặc là một số trường hợp phối hợp kèm theo những cái u mà lân cận. Alors plus rarement, on peut avoir un pneumopéricarde, donc c'est-à-dire la présence d'air au sein du péricarde, et ça c'est souvent dans un contexte de traumatisme, ici c'est un cas avec associé un pneumothorax et un pneumopéricarde, mais on peut avoir également de l'air dû à une infection, une pneumopathie nécrosante, une fistule avec l'œsophage ou un pneumothorax avec agénésie péricardique. Một thành phần nữa có thể gặp ở ngoài tim là khí ở ngoài tim, và trên các lớp vi tính rất dễ dàng chúng ta phát hiện khí mặt ngoài tim là cái giải liềm của khí và tỷ trọng tương tự khí ở phổi, đúng không? Trong trường hợp này thì chúng ta có thể tìm được nguyên nhân, có thể gặp là gì, phối hợp với tràn khí vào phổi như hình ảnh này, hoặc là một số trường hợp bệnh nhân có chấn thương, hoặc là những trường hợp mà dò thông với cả thực quản hoặc là khí quản tức là ống tiêu hóa, hoặc là thông với cả cây khí phế quản, và những trường hợp khác nữa thì như nhiễm trùng có thể sinh hơi. On l'a vu également hier, l'aspect de péricardite aiguë, donc cet épaississement et cette prise de contraste plus ou moins associé à un épaississement, un épanchement dans la cavité péricardite. Il faut toujours rechercher en IRM une myocardite associée à la péricardite. Với cái bên ngoài tim cấp thì chúng ta thấy rằng là gì, lúc này cái màng ngoài tim sẽ dày lên, đặc biệt là cả cái lá thành lá tạng, và chúng ta thấy rằng có thể bấm thuốc và sau khi tiêm, và khi mà chúng ta thấy các dấu hiệu của viêm màng ngoài tim, đặc biệt giai đoạn cấp, thì chúng ta nên chụp cộng từ để đánh giá xem có phối hợp viêm cơ tim hay không. Et puis, lorsque la péricardite devient chronique, elle peut s'associer à des calcifications. Donc elle va typiquement se calcifier et donner ce qu'on appelle une constriction. Donc c'est l'évolution péjorative d'une péricardite avec une diminution de la compliance du péricarde. Et cliniquement, on va avoir un tableau d'insuffisance cardiaque droite ou globale. Đối với cả viêm ngoài tim mãn tính, đặc biệt là cái thể mà gây hạn chế hay hoặc là tim có thắt, thì nó gây ra là cái tổn thương làm giảm khả năng giãn của cơ tim, đặc biệt là giãn của cơ tim thất bên phải hoặc là toàn thể, và cũng gây ảnh hưởng đến chức năng tâm thu của thất. Alors en IRM, la constriction, elle apparaît comme en scanner, sauf que bien évidemment, on ne va pas voir les calcifications. On va avoir un aspect allongé des deux ventricules qui sont dans un péricarde complètement rigide et donc ils ne peuvent pas se déployer correctement. Et puis on va avoir, vous voyez, parce qu'on a une augmentation des pressions en inspiration profonde, l'apparition d'un facilement septal, voire d'un septum paradoxal. Trên các lớp vi tính thì đối với viêm ngoài kề tim có thắt hay hạn chế thì ta thấy có thể thấy là hôi hóa lan tỏa ở cái ngoài ngoài tim. Thế còn trên cụm từ trên trường trung cine chẳng hạn, chúng ta thấy rằng là gì, cái cơ tim nó hơi bị kéo dài ra do cái tim tập trương thì ở cái túi này nó hạn chế và cơ tim nó không giãn ra được, và kèm theo đó chúng ta thấy cái vị trí của vách tuyến thất này thay đổi, nó di động bình thường hoặc là phẳng. Et en scanner, c'est vraiment la même chose. On va avoir un épaississement du péricarde, plus ou moins des calcifications péricardiques. C'est pas toujours le cas. Et puis on va avoir cet aspect tubulé des deux ventricules, comme on vient de voir en IRM, avec un élargissement des deux oreillettes, puisque je vous ai dit, les oreillettes, elles ne sont pas recouvertes par le péricarde. Trên hình ảnh chúng ta lớp vi tính tương tự thôi, ngoài cái việc chúng ta phát hiện hôi hóa ngoài tim, chúng ta có thể thấy rằng là cái giãn và kéo giãn hình ống, hình túi của hai thắt, và do cái thịt tấm trương hai thắt nó có giãn không được tốt, thì do đó kèm theo là chúng ta lại giãn cả vùng nhĩ nữa, do thể tích của nhĩ trong đổ đầy cái thắt nó giảm,
và chúng ta có kèm theo cái dấu hiệu, những cái dấu hiệu gián tiếp khác, ví dụ như là giãn của tĩnh mạch chủ dưới hoặc các cái tĩnh mạch chủ trên hoặc là các cái gan, vân vân. Et puis, un signe négatif, c'est la dilatation du ventricule droit. Il ne peut pas exister de dilatation du ventricule droit dans une constriction. Một cái yếu tố quan trọng chúng ta ngoại trừ xem là có cái ngoài tim có tắc, tức là nếu mà chúng ta thấy là vùng tim phải vẫn giãn rất bình thường thì cái này không phải là một cái tình trạng viêm ngoài tim có tắc. En Russie, un exemple de péricardite constrictive. C'était un cas de M. Daché à Rouen, une patiente qui avait un foie cardiaque sans antécédent particulier. Et vous voyez toutes ces calcifications en reconstruction VRT qui viennent se mettre tout autour du cœur et qui étaient à l'origine de la constriction. Đây chúng ta thấy rằng là một cái trường hợp mà viêm ngoài tim có các bản tính và thay thế bởi ngoài tim có rất nhiều lắng đọng vôi lan tỏa quanh chu vi của cái đặc biệt là vị trí dãy nhĩ thất hai bên, để làm cho nó thắt ở cái tim ở vị trí giữa này. Voici un autre exemple de calcification du péricarde, et c'est souvent cette localisation ici au niveau du sillon inter-auriculo-ventriculaire qui va entraîner la constriction. Ở đây một trường hợp khác chúng ta thấy được là cái vôi hóa lan tỏa ở ngoài tim và kèm theo là nắng tóc, đặc biệt là vị trí dãy nhĩ thất. On va voir pour terminer les masses et pseudomasses du péricarde. Chúng ta sẽ kết thúc cái bài này với khối và các tổn thương giả khối ở ngoài tim. Alors, on va commencer par les kystes et diverticules péricardiques. Alors, les kystes péricardiques, ça paraît comme ça, ce sont des anomalies de développement du péricarde sans communication avec la cavité péricardique, contrairement aux diverticules. Le plus souvent, ils sont localisés à l'angle cardiophrenique, plutôt à droite. Ils sont asymptomatiques. Parfois, ils peuvent entraîner des compressions des cavités cardiaques. Et puis, l'aspect, c'est vraiment l'aspect d'une image liquidienne, parfois en hypersignal-T1 s'ils sont riches en protéines. Et puis, on va avoir une absence de prise de contraste. Et en gros, ça ne sert à rien de les surveiller. On va juste, une fois qu'on a fait le diagnostic. Ở đây chúng ta sẽ có cái nang hay là kén ở ngoài tim. Thế thì cái này thì chúng ta thấy là trên các lớp vi tính hoặc trên cổ tử thì tín hiệu dịch hoặc tỉ trọng dịch khá là đồng nhất. Vị trí cái hay gặp vị trí ở góc tâm hoành và đặc biệt là cái hay gặp thông thường ở góc tâm hoành bên phải. Và cái thông thường thì nó có triệu chứng đôi khi nếu kích thích lớn thì nó có thể đẻ các cái khỏi vùng tim lân cận. Alors les diverticules péricardiques, c'est à peu près la même chose, sauf que eux, ils vont avoir une communication avec la cavité péricardique et ils vont être mobiles puisqu'ils sont attachés, donc ils vont avoir tendance à bouger. Et donc si on fait un scanner en décubitus et en concubitus, eh bien on va voir que ces petits diverticules vont pouvoir changer de place en fonction de la position du patient. Đối với cái nữa chúng ta có thể phân biệt với một cái túi thừa ở ngoài tim. Cái túi thừa này thì thông thường là nó có thông thương với ngoài tim và nó có thể thay đổi vị trí hay thay đổi kích thước khi chúng ta thay đổi tư thế chụp của bệnh nhân. Ví dụ chuyển từ tư thế nằm ngửa sang nằm sấp khi chụp các lớp vi tính thì chúng ta thấy rằng là vị trí túi thừa vì nó có cuống, nó dính vào ngoài tim, thế do đó nó thay đổi hình thái một chút, khác với cả cái kén ngoài tim chúng ta vừa xem. Parfois, on peut avoir des kystes hydatiques. Un kyste hydatique, ça, en général, ils sont plus volumineux, ils sont plusieurs logettes avec des vésicules à l'intérieur du kyste hydatique, et puis ils peuvent parfois apparaître sous la forme de volumineux kystes calcifiés. Một cái nữa chúng ta phải nói đến là cái kén do sáng. Thì cái tổn thương này thì bao giờ tổn thương đối tròn và nó giảm tỉ trọng, tuy nhiên tỉ trọng nó là dịch protein dịch sáng thì nó cũng đồng nhất. Và chúng ta khi chúng ta có thể quan sát thấy những cái tổn thương như vôi hóa ngoại vi hoặc chúng ta có thể quan sát thấy một phần ở cái cấu trúc của đầu sáng. Alors après, on peut avoir des masses bénignes du péricarde, les lipomes, c'est le cas le plus fréquent, donc ce sont des masses graisseuses du péricarde.
Chúng ta có thể gặp những cái khối mà tổn thương lành tính ở ngoài ngoài tim. Đầu tiên có thể nói đến là cái u mỡ, rất hay gặp với tỷ trọng cái khối là tỷ trọng mỡ ở dưới tương đối rõ. Plus rarement, on peut avoir des hémangiomes qui apparaissent comme des lésions très hypervascularisées qui présentent un rehaussement précoce et intense. Một cái nữa có thể gặp là u máu ở ngoài tim, thì cái này nó có thuốc rất là sớm và tăng tín hiệu rất mạnh trên nền T2. Plus rarement, on peut avoir des fibromes qui apparaissent avec un hyposignal T2 en IRM. U sơ có thể gặp thì chúng ta thấy được là nó giảm tín hiệu trên nền T2 và cấm thuốc ở thì muộn. Et puis on peut avoir également des tératomes qui eux vont avoir une composante calcifiée, graisseuse, bref, assez hétérogène. Một cái nữa là u quá thì chúng ta thấy đủ các thành phần của u quá, gồm có vôi quá, tổ chức và phần chứa mỡ trong khối. Alors malheureusement, on peut également avoir des lésions tumorales et un des signes en faveur d'une lésion tumorale, c'est l'effacement de la graisse épicardique, vous voyez, avec quelque chose qui est très très envahissant. Trong trường hợp các bệnh lý u thì cái dấu hiệu rất là quan trọng là chúng ta thấy là gì? Xóa hết các cái lớp mỡ ở quanh tim thì đến biểu hiện cái u tiến triển là khá nhanh. Les plus fréquemment, ce sont des lésions secondaires, donc des métastases, souvent du cancer bronchopulmonaire ou d'autres cancers. Rất hay gặp là ung thư biểu mô phế quản phổi. Đây là những tổn thương mà di căn vào cái màng ngoài tim hoặc thâm niệu màng ngoài tim. Ngoài ra chúng ta gặp một số những ung thư khác như ung thư vú hoặc lymphoma. Les lésions primitives malignes du péricarde sont plus rares, mais on peut avoir évidemment des mésothéliomes, souvent en continuité avec un mésothéliome pleural. On peut avoir des lymphomes qui viennent infiltrer le sillon auriculo-ventriculaire, et puis plus rarement des sarcomes qui sont des lésions très infiltrantes. Đối với các u nguyên phát thì còn ít gặp hơn, và chúng ta có thể gặp là thông thường nhất là cái u trung mô mesothelium. Ngoài ra một số các trường hợp khác như lymphoma, sarcoma hoặc liposarcoma ở màng ngoài tim cũng có thể gặp. Alors, plus rarement, on a des pseudomasses. Et un aspect qui est à connaître, c'est la nécrose de la graisse épicardique ou médiastinale, qui est de cause inconnue, qui va donner une douleur thoracique d'apparition brutale. Et son aspect TDM, c'est une lésion de densité graisseuse entourée d'une hyperdensité. Vous voyez, lésion graisseuse entourée d'une hyperdensité, lésion graisseuse entourée d'hyperdensité. C'est un peu l'équivalent de l'apatargite au niveau abdominal. Vous savez, la torsion d'une petite frange graisseuse. Et là, probablement que c'est la torsion d'une petite frange graisseuse péricardique. Chúng ta có thể gặp những tổn thương giả u, ví dụ như là tổn thương hoại tử của mỡ quanh màng ngoài tim hoặc là mỡ trung thất. Thực ra nguyên nhân không rõ ràng mà bệnh nhân có thể đau ngực một cách là đôi khi đột ngột. Cái này thì thực ra thì trên hệ các lớp vi tính chúng ta có thể lấy là cái tổn thương chứa mỡ, tỷ trọng không đồng nhất và một cái viền tăng đậm độ tăng tỷ trọng xung quanh. Cái này thì có thể liên tưởng tới cái tổn thương những cái viêm bờ mỡ hay là mỡ ở treo có thể gặp. Et puis, il faut connaître également la génésie du péricarde. Donc, c'est une forme incomplète du péricarde et son aspect au scanner. On va voir rarement la discontinuité du péricarde, mais surtout ce signe avec l'interposition de parenchyme pulmonaire entre l'aorte et l'artère pulmonaire, et puis une déviation des structures du cœur vers la gauche. Et ça, c'est assez évocateur de la génésie du péricarde. Cái nữa chúng ta có thể gặp là bất sản và ngoài tim, cái này có thể bất sản một phần hoặc toàn bộ, và nó gây ra tình trạng là áp lực đục vào ngoài tim, và từ đó thì chúng ta sẽ xuất hiện những cấu trúc khác xen nằm chui vào vị trí của các cái cấu trúc của giữa đặc biệt là giữa động mạch chủ và động mạch phổi. Với trường hợp này chúng ta nhìn thấy là nhu mô phổi nằm chen giữa động mạch chủ và phổi trên hình ảnh chụp các lớp vi tính và chụp của ngừng từ. On va finir avec un petit cas clinique. Un patient de 47 ans qui a un accident de la voie publique, il était à vélo et il a un gros traumatisme de la phase du thorax gauche et du bassin, et puis il a également un pneumothorax gauche drainé.
Chúng ta sẽ kết thúc với ca lâm sàng là một bệnh nhân nam 47 tuổi có tai nạn giao thông ở trên này đạp xe đạp. Thế thì bệnh nhân gây có chấn thương vùng mặt, vùng ngực trái và vùng tiểu cung. Bệnh nhân có cái tràn khí hoặc phổi bên trái đã được dẫn lưu. Donc voici le scanner qui a été réalisé en urgence. Je vous laisse regarder les images. Ở đây chúng ta có hình ảnh chụp các cái tính ở cấp cứu đây, các bạn quan sát hình ảnh một chút. La fenêtre parenchymateuse. Hình ảnh cửa sổ với vô phổi. Alors, hormis le fait qu'il avait beaucoup d'emphysème, je pense que Lucie et Cassel vous avez bien montré ça, il avait dû au traumatisme un pneumothorax, un pneumomédiastin et un pneumopéricarde. Ở đây chúng ta thấy rằng là có những cái gì ạ? Những cái dẫn phế nang, trung tâm tiểu thủy đúng không? Và có tràn khí màng phổi bên trái và kèm theo có tràn khí trung thất màng ngoài tim. Et puis sur les reformations coronales ou sagittales, on voit qu'il n'y avait pas de dissection aortique, mais on avait une importante déviation du cœur vers la gauche. Trên hình ảnh tái tạo của chúng ta không quan sát rõ cái bóc tách của mạch chủ. Tuy nhiên chúng ta thấy là di lệch rất là nhiều cái tim sang bên trái. Donc la question c'est quel est votre diagnostic? Est-ce que c'est une déviation médiastinale secondaire à une atélectasie complète du lobe pulmonaire inférieur gauche? Est-ce que c'est une déviation médiastinale secondaire au pneumothorax? Est-ce que c'est une hernie ou luxation cardiaque extrapéricardique, ce qu'on appelle la fracture cardiaque? Est-ce que c'est une agénésie du péricarde, comme on l'a vu tout à l'heure? Ou est-ce que c'est un hémomédiastin par rupture ischémique? Ở đây chúng ta có nhiều lựa chọn đúng không? Thứ nhất là có thể là di lệch của trung thất thứ phát do xẹp phổi ở bên phía trên phổi trái. Thứ hai là chúng ta di lệch trung thất thứ phát do tràn khí màng phổi. Thứ ba là chúng ta có cái thoát vị tim do các cái tổn thương ngoài do ngoài màng tim. Có thể chúng ta gọi là cái vỡ tim. Một cái thứ tư là chúng ta mất xả cái màng ngoài tim, và thứ năm là chúng ta chảy vào trung thất do tổn thương ở eo của động mạch chủ. En fait, c'était une luxation cardiaque traumatique. En fait, c'est un traumatisme, un déchirement du péricarde, et le cœur va sortir du péricarde. Ở đây chúng ta thể đưa luôn đó, và chúng ta thấy rằng là các cái cấu trúc ở màng ở phía ngoài tim, tức là ở cố định tim, đặc biệt màng ngoài tim thì nó bị tổn thương và nó bị rách ra, do đó nó gây ra tình trạng mà thoát vị tim ra ngoài. C'est ce qui explique en fait l'aspect, la bascule du cœur vers la gauche. Và tim từ đó bị lệch ra sang trái và ra sau nhiều hơn. Ici, vous avez la radiographie au moment de l'entrée du patient aux urgences, et ça, c'est la radiographie une fois que le chirurgien a remis le cœur dans le péricarde et a refermé le péricarde. Đây chúng ta có hình ảnh chụp X-quang khi mà bệnh nhân đến cấp cứu, chúng ta thấy rằng là không có nhìn thấy rõ vùng tim ở bên phải, đúng không? Xóa bên trái. Và sau khi phẫu thuật thì phẫu thuật viên họ tái tạo đặt tim ở đúng vị trí và tái tạo màng ngoài tim. Voilà, donc la clinique, ça peut être asymptomatique. On peut avoir un désamorçage de la pompe cardiaque, c'est souvent des patients très graves, bien sûr. Et puis, à la radiographie standard, on va avoir une modification brutale de la silhouette cardiaque avec le cœur qui bascule à gauche. Như vậy lâm sàng thì đôi khi cái này chúng ta không thấy cả bệnh nhân có triệu chứng, hoặc là bệnh nhân có xuất hiện triệu chứng về rối loạn nhịp do cái chèn ép ở cái vị trí mà cái vị trí của vùng của cái điều khiển của nhịp của tim. Và trên siêu X-quang thường quy đi phổi thì chúng ta thấy rằng là sự thay đổi rất là rõ rệt và rất là mạnh của bóng tim. Và chúng ta có thể thường hay gặp là duy lệch sang thì sang trái và ra sau. Et en scanner, c'est ce qu'on a vu, c'est le dépassement du cœur en dehors de son aire médiane, avec une déviation du septum vers la gauche. On peut avoir une hernie partielle ou complète à travers une brèche du péricarde. En général, on ne voit pas la brèche en scanner.
on peut avoir un pneumopéricarde, des compressions, et c'est vraiment une urgence. Il faut à tout prix, très rapidement, remettre le cœur dans sa cavité cardiaque. Thế thì chính các lớp biểu tính thì chúng ta thấy rằng là cái sự di lệch của tim ra ngoài vị trí bình thường của nó, đặc biệt là chúng ta có thể thấy rằng cái di lệch của vách liêm thấp hướng nhiều sang bên trái, và chúng ta thấy tim phát bị một phần hoặc một toàn phần qua cái vị trí tổn thương của màng ngoài tim. Đôi khi chúng ta có thể kèm theo có cái tràn khí ở ngoài tim và nó có thể đè vào vùng tim trái. Cái vị trí mà trượt tim hay là thoát vị tim thì có thể kèm theo phẫu thuật là xoắn ở cái tim, và đặc biệt là cái xoắn ở trên có quá 3 giờ thì hay gặp cái vị trí mà tổn thương ở vị trí nối giữa cái diện tĩnh mạch chủ trên và nhĩ bên phải. Voilà, donc en conclusion pour le péricarde, l'étude du péricarde est possible et nécessaire, surtout que ce soit en scanner ou en IRM. Il faut bien connaître les récessus péricardiques pour ne pas décrire à tort des dissections ou des adénomalies. Il faut bien connaître les séquences d'IRM pour faire notamment le bilan des épanchements péricardiques. Et puis, il faut bien connaître les signes de constriction qui sont l'épaississement, les calcifications, la dilatation atriale et l'aspect tubulé du ventricule droit avec la dilatation de la vertèbre inférieure. Et puis également le couplage ventriculaire avec le façonnement, voir le septum paradoxal en inspiration. Như vậy để chốt lại thì chúng ta có những cái điểm chính của bài này, thì là trên đánh giá về màng ngoài tim thì chúng ta có thể cần thiết trên các thăm khám qua lồng ngực, và đặc biệt là chúng ta phải hiểu được những cái cấu trúc giải phẫu để chúng ta loại bỏ và biết được những cái vị trí khe giãn quanh màng ngoài tim, những cái để chúng ta phân biệt được một số các bệnh lý chúng ta có thể gặp, ví dụ như bóc tách của mạch chủ hoặc là cái hạch ở trung thất. Và cái việc mà chúng ta phát hiện và nắm được cái chiều sâu của từ thì cũng rất là có giá trị trong trường hợp chúng ta chẩn đoán phân biệt về những cái tổn thương, ví dụ như tràn dịch vào ngoài tim hoặc là cái mỡ quanh tim, rồi một số cái yếu tố để chúng ta hướng tới nghi ngờ có co thắt màng ngoài tim thì chúng ta có thể gặp ở diện dày vào ngoài tim hoặc xuất hiện phôi ngoài quanh màng ngoài tim, hoặc là chúng ta giãn thai nhĩ, hoặc là kéo theo là tình trạng giãn và kéo giãn ống làm hình ống của cái thất bên phải, hoặc là giãn của tĩnh mạch chủ trên. Rồi chúng ta có thể xuất hiện những tình trạng xẹp hay là tổn thương thay đổi cái vị trí của hai thất, và để chúng ta gây ra tình trạng là vào phẳng của vách liên thất, hoặc là di động bình thường với liên thất khi chúng ta hít sâu vào trên các cái chuỗi sụn xi lê theo thời gian dần. Xin cảm ơn. Lớp chúng ta có câu hỏi nào không ạ? Chắc là muộn quá rồi đúng không? Ok, như vậy là chúng ta sẽ kết thúc cái buổi ngày hôm nay, và ngày mai chúng ta có buổi sáng nữa, chúng ta sẽ bắt đầu lúc 8 giờ. Xin cảm ơn.